Thu thằng này em mình đó bao nhiêu lần rồi sửa mẹ chị. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau coi lại cái đoạn phim này nha. La simulation de la mastication montre l'orientation centipède des scies avec des guidages bien équilibrés sur les dents postérieures. La face dentaire de la mastication est composée d'une entrée et d'une sortie de scie avant et après le passage par l'OIM. Voilà, cycling. Bây giờ cái này là tiếp xúc ở cycling đó, các anh chị coi nè. À 6 years, à 6 ans, quand la molaire est seule, c'est la cuspide disto-vestibulaire qui intercepte d'abord. Thì như vậy ở cái đặc điểm tiếp xúc khớp cắn mà ở cái cycling á, thì các anh chị quan sát á, cái múi ngoài xa của cái răng sáu hành trên á, răng cối lớn thứ nhất hành trên á, nó bắt đầu nó tham gia, là anh chị bắt đầu thấy nó có một cái sự tiếp xúc của cái múi ngoài xa của cái răng sáu trên với cái răng sáu dưới chưa? Plus tard, quand les autres dents viennent se mettre dans le schéma fonctionnel de la première molaire, toutes les dents viennent s'intégrer au schéma. Và sau đó là tất cả các răng bắt đầu nó tham gia vô trong chu kỳ nhai, nhưng mà điểm tiếp xúc đầu tiên đó là nó từ cái múi ngoài xa của cái răng sáu hành trên tiếp xúc với cái răng sáu dưới đó, các anh chị thấy. La position basse de la cuspide disto-vestibulaire intercepte souvent le scie. Thì như vậy cái phần của cái múi ngoài xa của răng sáu hành trên đó là giống như là nó sẽ bắt đầu tiếp xúc cycling. Ça, c'est cycling. Đó, ngay cái phần tiếp xúc của thầy chị đó là cái đặc điểm tiếp xúc cycling. Vous voyez, c'est des appuis d'entrée qui sont la limite de la table occlusale. Et là, vous avez des appuis d'entrée là, ceux qui sont du côté lingual en bas, qui viennent contre les cuspides internes, le versant interne des cuspides linguales. On va enfiler ici, parce que la ligne de crête, elle est là. Ça c'est des contacts d'un cycling. Ça, c'est un appui d'entrée qui vient glisser contre la cuspide vestibulaire. Regardez là. Et moi celui-là. Bon, je suis un peu à l'envers. Si, ça va. Vous voyez ce coin-là? C'est celui-là. Thì thầy nói cái đỉnh múi trong gầm á của cái răng sáu trên. Il vient glisser en bas sur le versant interne de la cuspide linguale. Thì ở cái cycling đó Là. thì bắt đầu á là cái sau cái phần mà cái đỉnh múi ngoài xa, cái phần mà múi ngoài xa của răng sáu đó nó tiếp xúc á, thì bắt đầu cái đỉnh múi trong đó nó sẽ bắt đầu nó trượt và nó sẽ đi vô trong cái hõm khớp của răng sáu dưới, trong cái hõm. Sur la deuxième molaire du bas. Et là, je vous ai rien dit encore, mais le cycle il n'est pas que dans le plan frontal, puisque vous avez ici un rail qui passe par le fond des rails. Je vous le décrirai demain matin. Ça, Thì cái chu kỳ nhai này nó không có chỉ thể hiện chỉ trong một mình cái mặt phẳng trán đâu, mà nó sẽ còn hơi thay đổi nữa. Thì ngày mai thầy sẽ chỉ giải thích kỹ hơn. Le papier marqueur permet de montrer l'enveloppe limite de guidage dentaire et de comprendre sa signification. Lors de la sortie. Alors là, maintenant, je vais vous expliquer une autre chose. Je vais vous montrer que lorsqu'on est en OIM, le tripodisme bloquant ne joue pas, il n'existe pas dans la bouche des patients. Il n'existe que dans les manuels. En fait, quand on est en OIM, il reste un tout petit peu de jeu entre les deux. C'est l'immédiat switch. Alors, je vais vous le montrer en image par image. Thì thầy nói chính vì vậy mà ở cái phần mà cắn lại là mũi tối đa, cái quan niệm mà giống như là bên hàm học khớp cắn 3 điểm á. Regardez, on est en entrée de scie. On arrive en OIM. Rồi bây giờ về vô lòng mũi tối đa. Regardez ce qui se passe. Ça bouge. Vô lòng mũi tối đa nó sẽ có cái sự di chuyển. En OIM, il y a un peu de jeu entre les deux. Parce que quand on arrive en OIM, on bascule horizontalement sur quelques
un dixième de millimètre, parfois moins. Il y a un peu de jeu, il n'y a pas de blocage en tripodie. Ça n'existe que dans les manuels. Dans la bouche des patients, il y a toujours un peu de jeu. Et on le voit sur les vidéos. Regardez, moi c'est pas une vue d'esprit, hein. Vous voyez, regardez. On bascule le contact sur la cuspide, sur la canine du côté non masticant. Thì có nghĩa là khi mà bắt đầu nhai xong đó, cuối cái chu kỳ nhai đó về lại cái khớp cắn ở lòng mũi tối đa, thì các anh chị đã thấy bắt đầu đi vô lòng mũi tối đa thì giống như là có một cái sự, nó sẽ có một tiếp xúc, chuyển qua cái tiếp xúc vùng vía cái bên không nhai nữa, giống như là cái lòng mũi tối đa nó không phải bị khóa chặt ở cái vị trí đó mà nó có một cái sự xê dịch nhẹ. Mọi người thì hãy chiếu cho mình cái sự xê dịch nhẹ tại vị trí lòng mũi tối đa. Il y a un petit peu de jeu. Et le jeu n'existe parce qu'on mastique d'un seul côté. Thì cái sự mà xê dịch nhẹ này là do nhai một bên. Parce que si le côté ne mastique pas, était en contact, même contact, les dents sont un peu plus en avant. Et le jeu existe. Quand on est en OIM, il n'y a pas de jeu. Les deux côtés, quand on a les deux contacts des deux côtés, on est bloqué sur les. Mais il nous reste un tout petit peu de jeu entre les quatre sorties. Có nghĩa là ở cái phần mà cái cycle out á, thì nó sẽ có giống như là nó hơi có một cái đoạn xê dịch nhẹ. Cái đoạn xê dịch nhẹ. Alors, autre chose. La mandibule est un tout petit peu en avant de l'OIM et les incisives mandibulaires glissent dans les concavités palatines en transversale. Et régler une incisive sur un plan nécessite de vérifier la mastication. Parce que si les concavités palatines ne sont pas assez creuses, on accroche en transversale. Thì cái điều này cho thấy á, ví dụ như khi mà chúng ta điều chỉnh cái vùng răng trước, là phục hình những vùng răng trước á, nếu như mà cái mặt trong của răng trước hàm trên mà không có tạo những cái hõm lưỡi đủ á, thì nó sẽ không có tham gia, nó sẽ khiến giống như là hơi khó hỗ trợ cho cái phần mà cái đoạn xê dịch tại vị trí lòng mũi tối đa của cái hàm dưới. Mandibulaire dans la concavité palatine des incisives maxillaires. Ce qu'il y a de bien, c'est de voir ça image par image, parce qu'on voit des choses qu'on ne peut pas voir. C'est quelque chose de dynamique. Ở đây là những cái hình ảnh động, cái đó là mình cần coi video để mình hiểu hơn. Vous le voyez à chaque cycle. Voilà, ça y est. Immédiate, ça suit progressive. Voilà. Donc, en français, on dit c'est l'équivalent de l'immédiate selection. On a laissé le mot ici. L'immédiate selection, il faut que l'on travaille en réalité. Les masques, il y a c'est une réalité physiologique. Do đó thì nó là đánh giá các hoạt động nhai thì giống như là đánh giá sinh lý hơn. Lors de la sortie de cycle, il y a un contact au niveau des canines du côté non masticant. Vous avez vu? Thì khi ở cái phần mà cycle out á, thì nó sẽ có một cái sự tiếp xúc của cái phần mà răng nanh của cái bên phía mà không nhai á. Vous avez vu que sur les vidéos, on a bien vu arriver en contact sur la canine du côté non masticant. Thì như vậy á, thì lúc đó ở cái khi mà ở cái phần mà đi ra của chu kỳ nhai nó có luôn cái sự tiếp xúc của cái răng nanh bên phía không nhai. Ví dụ như nhai bên phải đi ở sau cái cycle out á, mình sẽ có tiếp xúc răng nanh ở bên trái. On ira plus loin demain dans l'analyse des tables de sortie parce que quand elles sont minorées, la molécule vient. Thì như vậy ngày mai thì thầy sẽ làm rõ hơn cái phần mà tiếp xúc mà ở cái phần mà đi ra khỏi cái chu kỳ nhai. Oui, on s'arrête là. On reprendra demain. Vous aurez plein de questions demain. Déjà, ça va vous travailler un peu. Thôi bây giờ 4:30 rồi, mình phải nâng ra. Sáng mai 8:30 bắt đầu nha. Cái gì các chị gửi cho em câu hỏi đi, thì sáng mai trước khi bắt đầu mình sẽ đặt câu hỏi.